Lời nguyền lỗ ban. Quyển 1 chương 18, Bóng ma đè. Một giọng hát véo von của vai hoa đáng trong kinh kịch bỗng cất lên uyển chuyển du dương, dư âm vấn vít trong bóng tối dày đặc, trong đêm đông giá buốt. Giọng hát trong vắt thê lương thực sự khiến người ta nghe mà rợn tóc gáy. Hoa đáng là một dạng vai nữ trong hí kịch Trung Quốc, phần lớn là vai các cô gái trẻ trung, xinh đẹp, tính tình hoạt bát. Lỗ Nhất Khí cũng đang lắng nghe, cậu đang tìm xem tiếng hát ấy phát ra từ đâu. Không chỉ có cậu, hai người kia cũng đang chăm chú tìm kiếm, nhưng lạ thay, cả ba người đều không phát hiện ra được giọng hát từ đâu vẳng lại. Bốn phương tám hướng dường như đều văng vẳng tiếng hát, như là có một đám đông đang vây kín lấy họ, cùng cất lên một giọng hát giống hệt nhau. Lỗ Nhất Khí không nghe ra, cũng chẳng nhìn ra, song trong ý thức của cậu đang từ từ hình thành một cảm giác lờ mờ, dường như có một hình bóng thước tha màu trắng đang lượn vòng quanh, phất phơ như một làn gió thoảng. Đột nhiên, một ngón tay lạnh buốt khẽ vuốt qua bên má phải của cậu. Cậu buột miệng kêu lên một tiếng kinh sợ, bỗng chốc cơ mặt căng cứng, trái tim như bị một bàn tay bóp nghẹt. Sao thế? Lỗ Thịnh Hiếu vội hỏi. Lỗ Nhất Khí không trả lời, cậu đang vô cùng khiếp đảm. Cảm giác mách bảo với cậu, tình thế trước mắt cực kỳ nguy hiểm. Nơi ngón tay vừa vuốt qua buốt lạnh khác thường, buốt lạnh hệt như ngón tay vừa nãy. Hơn nữa, cảm giác buốt lạnh còn không ngừng lan rộng, một nửa khuôn mặt đã không còn cảm giác. Con hình như đã chạm phải nút rồi, cảm giác hơi khác lạ. Phải một lúc sau, Lỗ Nhất Khí mới mở miệng lắp bắp dược vài tiếng. Do một nửa khuôn mặt cậu đã lạnh đến tê cứng, nên giọng nói cũng ấm ớ không rõ. Cậu phải nói ngay, nếu không, rất có thể lát nữa sẽ không còn nói nổi. Lỗ Thịnh Hiếu vừa nghe Lỗ Nhất Khí nói đã chạm phải nút, bèn vội vã châm đèn khí tử phong. Vào khoảnh khắc ngọn lửa vừa chập chờn bùng lên, Lỗ Nhất Khí nhìn thấy một khuôn mặt của một người con gái tuyệt đẹp. Khuôn mặt đó cách cậu chưa đầy 2 thước, đang lướt nhanh về phía cậu, điệu bộ tự như đang muốn tặng cho cậu một nụ hôn. Đó là một khuôn mặt tuyệt đẹp, song sắc mặt xanh lét, con mắt màu trắng đục, trên hai gò má là hai vệt son đỏ tròn xoe. Khuôn mặt đang nở một nụ cười dịu dàng, song nụ cười trơ trơ cứ như được tạc sẵn trên khuôn mặt. Lỗ Nhất Khí muốn né tránh song không kịp, khuôn ạt lướt tới rất nhanh, trong khi khuôn mặt cậu đã tê cứng, đến xoay đầu cũng rất khó khăn. Đúng lúc hai đầu mũi sắp chạm nhau đến nơi, bỗng nhiên khuôn mặt ngoặt thành một góc vuông lướt sang bên cạnh, lẫn vào trong bóng tối. Toàn bộ quá trình chỉ diễn ra trong nháy mắt, trong một thoáng bập bùng của ngọn lửa đèn. Tiếp đó, giọng hát lại cao thêm một âm vực, càng thêm chói tai. Lỗ Thịnh Hiếu và Quỷ Nhãn Tam đều không nhìn thấy khuôn mặt thiếu nữ, họ chỉ quan tâm tới vết ngón tay bầm đen hằn trên mặt Lỗ Nhất Khí. Sắc đen đang dần dần lan rộng từ vết ngón tay, thành từng tia mảnh màu đen bò lan ra tứ phía như một mạng nhện chằng chịt, đã lan khắp quá nửa khuôn mặt. Toàn bộ phần đầu cậu đang bị bao phủ trong một lớp khí đen. Ngọn lửa trong đèn khí tử phong vẫn chưa cháy lên được, bập bùng vài cái rồi lại tắt ngấm. Lỗ Thịnh Hiếu châm tiếp một mồi khác, song nó vẫn chỉ lóe lên chốc lát rồi lại tắt. Lỗ Nhất Khí đã không thể nói được nữa, cảm giác lạnh buốt đã đông cứng trên toàn bộ khuôn mặt. Bác cậu và Quỷ Nhãn Tam vẫn tiếp tục trao đổi điều gì đó cậu không hiểu lắm. Cậu Tam, tiếng nơi nào khó tìm, đèn không gió tự tắt, đã nhìn ra được là khảm gì chưa? Biết rồi. Vậy cậu nhìn xem Lỗ Nhất Khí đã trúng phải nút gì? Cậu ta trúng phải nút độc. Có nghiêm trọng không? Có giải được không? Giọng nói của Lỗ Thịnh Hiếu đầy lo lắng. Nghiêm trọng, giải được. Lỗ Nhất Khí cảm thấy có một bàn tay đang sờ vào cậu. Tuy mặt cậu đã tê cứng, song cậu vẫn giật mình hoảng hốt, vội đưa tay chụp lấy cổ tay đó. Cậu cả, đứng im, tôi giải độc cho cậu. Cậu nhận ra tiếng của Quỷ Nhãn Tam. Bàn tay của Quỷ Nhãn Tam đang xoa nhẹ lên vết ngón tay trên mặt Lỗ Nhất Khí. Cùng với động tác đó, cảm giác của cậu dần dần quay trở lại. Tay Quỷ Nhãn Tam trơn tuột giống như bôi một thứ dầu mỡ gì đó, thật ấm áp và dễ chịu. Cậu đã bắt đầu cảm nhận được sự thô ráp trên đầu ngón tay của Quỷ Nhãn Tam. Mặt cậu không còn lạnh buốt nữa, mà đang ấm dần lên, càng lúc càng ấm, và bắt đầu nóng rang. Lỗ Nhất Khí kêu khẽ một tiếng, nóng à. Không sao, cố chịu một lát. Quỷ Nhãn Tam nói. Nóng quá, nóng rát như bị lửa thiêu. Lỗ Nhất Khí cảm thấy mồ hôi nóng đã toát ra khắp mặt, nhưng mồ hôi vừa toát ra, cảm giác nóng rát lập tức biến mất. Mồ hôi càng toát ra nhiều, cậu càng cảm thấy mát mẻ dễ chịu. Tiếng hát ma quái đột nhiên nhỏ lại, dường như là thiếu nữ đang hát đã bay ra xa. Cuối cùng, Lỗ Nhất Khí chỉ còn thấy dấp dính trên má phải, còn mọi cảm giác đã trở lại bình thường. Thế nào rồi? Quỷ Nhãn Tam hỏi. Tôi nhìn thấy khuôn mặt của một cô gái, khuôn mặt đó suýt nữa đã va vào tôi. Lỗ Nhất Khí hỏi một đằng trả lời một nẻo, bởi lẽ cậu cảm thấy chuyện này quan trọng hơn, cần thiết phải nói cho họ biết. Nghe câu trả lời lưu loát của cậu, Lỗ Thịnh Hiếu và Quỷ Nhãn Tam biết cậu đã hồi phục, cuối cùng cũng đã nhìn thấy người bên đối thủ rồi. Lỗ Nhất Khí từ đầu tới giờ vẫn luôn cảm thấy ấm ức trong lòng. Liều mạng sống chết cho tới tận bây giờ, mà vẫn chưa thấy bóng dáng của đối phương đâu, nên trong cậu đang ấp ủ một niềm thôi thúc, muốn tìm ra đối thủ mặt đối mặt quyết đấu một phen. Nhưng thật không ngờ,
đối thủ lần này lại là nữ. Cậu nói ra câu này không phải là cảm thấy đáng tiếc, mà ngược lại, có chút ngán ngẩm, bởi cậu luôn cảm thấy rằng khả năng ứng phó với phụ nữ của cậu rất kém cỏi. Không, đó không phải là người bên đối thủ. Quỷ Nhãn Tam trả lời, vậy cô ta là ai? Là ma. Ma? Chẳng lẽ trên đời này có ma thật ư? Lỗ Nhất Khí cảm thấy rất khó tin, tuy trong những cuốn sách cũ kỹ tàn khuyết mà cậu từng đọc ở nhà chú Tư thi thoảng cũng có nhắc tới ma quỷ, song cậu chưa bao giờ tin điều đó là có thật. Các thầy giáo trong trường Tây học cũng nói rằng chuyện ma quỷ là hoàn toàn không tồn tại. Cậu vẫn luôn cho rằng đó chẳng qua là do người xưa theo dệt hoặc tự tưởng tượng ra để hù dọa và khống chế người khác, nhưng giờ đây, cậu đã nhìn thấy tận mắt, chẳng lẽ trên đời này quả thực có tồn tại những thứ không thể giải thích được chăng? Là ma thật ư? Vậy nó có quay lại nữa không? Chắc là sẽ quay lại, khảm chưa khóa, nút đã giải nó sẽ chưa chịu bỏ cuộc. Lỗ Thịnh Hiếu trả lời. Đây là quỷ khảm, còn đáng sợ hơn cả hoạt khảm. Quỷ Nhãn Tam nói với Lỗ Nhất Khí, anh Tam, trước đây anh đã gặp bao giờ chưa? Lỗ Nhất Khí hỏi, không giấu nổi vẻ hoài nghi, gặp rồi, cậu đừng sợ, tôi đối phó được 3 người, chúng ta hãy ngồi xuống, quay lưng vào nhau. Nói đoạn, Quỷ Nhãn Tam ngồi xuống trước, chân xếp bằng trên mặt đất, sau đó dúi vào tay Lỗ Thịnh Hiếu một gói giấy bùa màu vàng, rồi nói, lá bùa này giữ lấy hộ thân. Nhưng hắn không đưa bùa cho Lỗ Nhất Khí. Hắn nói, cậu cả, khi nãy khuôn mặt ma kia không dám đâm vào mặt cậu, chứng tỏ nó sợ cậu không phải sợ nó, ma quỷ chỉ là một luồng khí, một ảo ảnh, chỉ cần cậu không dao động, nó sẽ không làm gì được cậu, người ta phần lớn đều là tự mình dọa chết mình mà thôi. Hiếm hoi lắm mới thấy Quỷ Nhãn Tam nói nhiều như vậy. Vừa nói, Quỷ Nhãn Tam vừa vẽ một tấm thẻ đuổi hồn bằng chu sa trên nền nhà lát gạch vuông đánh dầu bóng, sau đó lầm rầm trong miệng, đông quy đông, tây quy tây, dương theo dương, âm theo âm, không nhập cõi luân hồi, dương thế không chốn ở, địa phủ cửa đã mở, đầu trâu mặt ngựa truy, ai theo đường nấy, ai về chỗ nấy. Thái thượng lão quân, gấp gấp theo lệnh. Sắc. Lỗ Nhất Khí nghĩ thầm, ngày thường hắn nói năng cục lũng, chẳng lẽ là dành lời để niệm thần chú chăng? Giọng hát lại vang lên, âm vực càng cao vút, tiếng hát cũng càng thêm chói tai. Quỷ Nhãn Tam giơ hai tay lên rủ mạnh, hai đạo bùa lập tức bùng cháy trên lá bùa, chắc hẳn có bột lân tinh, nếu không, sao có thể vừa rủ đã bốc cháy. Ánh lửa từ đạo bùa vừa bùng lên, Lỗ Nhất Khí lại nhìn thấy khuôn mặt kia, cậu thấy rõ trong hai con mắt trắng đục hoàn toàn không có con ngươi, song thật kỳ lạ, hai đạo bùa vừa bùng lên đã lại tắt ngấm. Đầu Lỗ Nhất Khí chỉ muốn ngã về phía sau, cậu thấy sợ, đó là chuyện khó tránh. Tuy lửa bùa đã tắt, cậu không còn nhìn thấy khuôn mặt đó nữa, song vấn đề là ở chỗ, hiện cậu đã biết rõ đó là một khuôn mặt ma. Thử nghĩ mà xem, trong bóng tối, có một khuôn mặt ma đang ở ngay trước mặt, đang nhìn mình chằm chằm, mà bản thân không biết nó muốn làm gì mình, cũng không nhìn thấy nó đang làm gì, sẽ có cảm giác ra sao? Chắc hẳn sẽ còn đáng sợ hơn rất nhiều so với việc tận mắt nhìn thấy nó. Cậu không thể lui đầu lại, cần cổ cậu đã cứng đờ, dường như có thứ gì đó đang kẹp chặt lấy cổ cậu, cố định nó tại một chỗ, càng lúc càng thít chặt, tới mức cậu cảm thấy nghẹt thở. Cậu muốn đứng lên để tránh nhưng cũng không thể nhúc nhích vai cậu, đỉnh đầu cậu dường như bị một vật gì rất nặng đè ập xuống, muốn duỗi thẳng lưng cũng không được. Tiếp đó, không chỉ có cổ, mà toàn bộ cơ thể cậu đều có cảm giác như bị trói chặt, không thể động cựa lấy một ly, ngay cả xoay đầu cũng không được, như thể cậu đang bị nhốt trong một hộp sắt vuông vức, và chiếc hộp đang liên tục thu hẹp và siết chặt lại. Toàn thân bị chèn ép nặng nề khiến cậu hoa mắt, chóng mặt, tức ngực, khó thở. Cậu bắt đầu nghe thấy tiếng máu lưu chuyển trong cơ thể, ồ ạt như một dòng sông đang cuộn chảy. Cậu muốn hét lên, cậu mở miệng ì a ê lên 2 tiếng, song không hiểu do giọng cậu quá nhỏ, hay là vì tiếng hát quá cao, mà bác cậu và Quỷ Nhãn Tam đều không chú ý tới. Cậu bắt đầu cảm thấy hoang mang. Trong lúc hoang mang, cậu lại nhìn thấy khuôn mặt ma, khuôn mặt đang mỉm cười, nó vẫn luôn mỉm cười, nhưng khóe miệng không hề nhúc nhích, khác chăng là ở chỗ, khuôn mặt đó đang lắc lư, nói chính xác hơn, là đang bồng bềnh giống như một mặt nước dập dờn sóng gợn. Cậu hít thở lúc một khó khăn, phải làm sao bây giờ? Chỉ còn cách tự mình cứu mình mà thôi. Khuôn mặt đã ở gần sát, cậu muốn tự cứu mình, trước hết phải không chế được nỗi khiếp sợ. Thế là cậu mở trừng mắt, nhìn chằm chằm vào đôi mắt trắng đục kia, sau đó cậu bắt đầu mỉm cười, cố gắng hết sức để cười. Cậu coi khuôn mặt kia như một tấm gương, và cậu mỉm cười thoải mái như cười với chính mình. Cậu đang cố gắng cho khuôn mặt kia biết rằng, cậu không hề sợ, nó chỉ là một khuôn mặt khá là đẹp đẽ. Cậu không còn lùi về phía sau nữa, mà thả lỏng phần cổ, nhưng nhờ vậy, cậu lại cảm thấy áp lực đè nặng lên cổ rõ ràng đã giảm bớt. Quả nhiên là có tác dụng, nếu đã có tác dụng, tại sao cậu lại không tiếp tục? Thế là cậu không né tránh nữa, cậu đưa khuôn mặt mình lại gần khuôn mặt ma kia. Do cơ thể cậu vẫn đang chìm trong vòng xoáy áp lực, nên tốc độ di chuyển của cậu rất chậm, dường như đang nhích dần từng mm.
Khi cậu sắp chạm tới nơi, khuôn mặt ma bèn hơi nhích về sau một chút, giống như một thiếu nữ ngượng ngùng né tránh nụ hôn đầu tiên, ngập ngừng nửa muốn nửa không. Cậu bất ngờ đưa nhanh cần cổ đã nới lỏng phần nào về phía trước, há to miệng, cắn về phía đầu mũi của khuôn mặt ma. Khuôn mặt vội vã lùi lại, chớp mắt đã ở xa hơn 2 thước. Lỗ Nhất Khí thấy con ma đã lùi ra xa, cảm giác toàn thân thư giãn, thế là cậu không kịp suy nghĩ, lập tức giơ hai tay về phía khuôn mặt, cậu muốn bóp cổ nó song cậu hành động quá chậm, khuôn mặt vừa lui ra, lập tức bay lướt trở lại, chỉ còn cách mặt cậu chưa đầy một tấc. Vòng xoáy áp lực lại bao trùm lấy cậu không thể giơ tay ra được nữa, thậm chí hai tay còn chưa kịp nhấc lên. Một lần nữa cậu lại bị kẹp chặt, luồng lực đạo vốn dĩ dùng để giơ tay ra giờ đã chuyển hướng, hai cánh tay bị ép sát vào cơ thể, ấn xuống phía dưới, áp lực đè lên cơ thể mỗi lúc càng thêm nặng nề. Cậu đã nghe thấy tiếng xương cốt kêu lên răng rắc, nhưng cậu vẫn gắng giữ bình tĩnh, bàn tay ấn xuống phía dưới, vừa hay chạm phải một vật gì đó. Chính là cái túi vải thô của cậu. Trong túi có súng lục, nhưng nó vô tác dụng với ma quỷ, có lựu đạn, song cũng vô ích, nhưng trong túi còn có một viên đá không chừng lại có tác dụng. Viên đá huỳnh quang 34. Cậu biết, cậu cần phải gắng gượng chống đỡ, cần phải tìm cách lôi được viên đá ra, song giờ đây, hai tay cậu đã không thể nhấc lên nổi, nói gì tới việc thò vào trong túi. Bàn tay của cậu chỉ có thể đè lên túi vải, dưới sức ép của cơ thể, nó đang từ từ trượt xuống dưới qua lần vải thô. Cậu đã nắm được viên đá, dẫu rằng vật mà cậu đang nắm lấy có thể chính là sinh mệnh của cậu, nhưng dù sao cũng vẫn còn một lớp vải thô ngăn cách. Lớp vải tuy không quá dày, nhưng giờ đây đã trở thành một khe sâu ngăn cách giữa sự sống và cái chết. Cậu cảm giác cột sống cổ đã sắp gãy gục đến nơi. Cậu lấy làm ngạc nhiên, tại sao hai người kia vẫn không tới giúp mình? Tuy xung quanh tối đen như mực, xòe tay không nhìn thấy ngón, nhưng cho dù bác cậu không nhìn thấy, Quỷ Nhãn Tam hẳn cũng phải nhận ra mới đúng. Tay cậu tiếp tục trượt xuống trong tuyệt vọng, viên đá huỳnh quang trong túi giống như sợi dây cứu mạng của cậu nắm chặt lấy nó không chịu buông ra. Cách một lớp vải, nó đang trượt xuống cùng với bàn tay cậu. Một tia sáng hé ra từ trong tay Lỗ Nhất Khí, tuy không thực sáng, song trong căn phòng thẳm tối, nó khác nào một tia chớp lóe, một tia chớp sáng mãi không tắt. Bị tia sáng rọi vào, khuôn mặt ma lập tức tan biến như một vũng nước loang. Giọng kinh kịch đang cao vút cũng đột ngột im bặt, chỉ còn dư âm ong ong vẳng trong căn phòng. Toàn thân Lỗ Nhất Khí như trút được gánh nặng ngàn cân. Cậu đứng vụt dậy, tay giơ cao chùm ánh sáng, tự như vị thần tiên đang cầm ngọn đèn trời, chiếu sáng căn phòng tăm tối. Lỗ Thịnh Hiếu và Quỷ Nhãn Tam cũng theo nhau đứng dậy. Họ hơi ngạc nhiên khi nhìn thấy Lỗ Nhất Khí thần thái bừng bừng. Họ không hiểu vẻ hưng phấn trên khuôn mặt cậu do đâu mà có. Hai người không sao chứ? Lỗ Nhất Khí nhìn thấy vẻ ngơ ngác trong ánh mắt của họ, thì lấy làm lạ. Cậu không sao chứ? Hai người cũng lấy làm lạ, đồng thanh hỏi Lỗ Nhất Khí. Có đấy, con lại nhìn thấy ma. Lỗ Nhất Khí bèn thuật lại sự tình từ đầu đến cuối cho họ nghe. Sắc mặt của Lỗ Thịnh Hiếu và Quỷ Nhãn Tam thoát trở nên vô cùng căng thẳng. Kỳ thực, toàn bộ quá trình giằng co và giải thoát vừa qua của Lỗ Nhất Khí chỉ xảy ra trong khoảnh khắc. Hai người chỉ vừa mới kịp trao đổi có hai câu về chuyện không đốt được lá bùa, mà Lỗ Nhất Khí đã kịp trở đi trở lại qua hai cửa sinh tử. Đó là bị ma đè, ma khí bao bọc lấy người, đẩy con đến ranh giới giữa âm và dương, bởi vậy bác và cậu Tam đều không cảm nhận được. Hơn nữa, nghe nói tại ranh giới âm dương, thời gian dài ngắn khó định, bởi vậy, có lẽ con cảm thấy thời gian rất dài, nhưng trong thực tế, hai người chúng ta mới chỉ kịp nói có hai câu. Hóa ra Lỗ Thịnh Hiếu cũng am hiểu về ma đạo. Về điểm này xưa nay Lỗ Nhất Khí chưa từng biết tới, bởi vì những sách vở mà cậu đã xem rất ít khi đề cập đến lĩnh vực này, trong khi Lỗ Thịnh Hiếu chưa bao giờ nói cho cậu biết. Có lẽ đây là những kiến thức mà bác cậu đã tích lũy được từ khi còn trẻ, hoặc trong khi tu đạo. Không ngờ kỹ nghệ của đối phương về mặt này cũng tiến bộ nhiều đến vậy. Như cậu cả vừa kể, cậu đã cắn lại khuôn mặt ma khiến nó phải thoái lui. Nếu như trước đây, ma đã thoái lui, nó sẽ không tiếp tục bao vây nữa. Song giờ đây, con ma này lại có thể tiến lui, có thế, công thủ nhịp nhàng. Xem ra đối thủ không đơn thuần chỉ biết thuật đuổi ma, mượn quỷ như trong sách đã viết, mà có lẽ họ còn biết nuôi ma, huấn luyện ma, lợi dụng ma. Tôi thua xa bọn họ rồi. Chỉ cần nhắc tới ma quỷ, Quỷ Nhãn Tam liền liến thoáng hàng tràn, nhưng trong ngữ điệu không hề có vẻ chán nản, buồn bực vì thua kém người khác, mà ngược lại, còn tràn đầy hào hứng và ngưỡng mộ. Đừng nói là cậu, ngay cả ông tổ của đối phương vốn được xưng là về luận ma quỷ đệ nhất thiên hạ, nếu nhìn thấy những thủ đoạn hôm nay, e rằng cũng phải ngậm ngùi chịu thua. Nghe bác nói vậy, Lỗ Nhất Khí chợt rùng mình, luận ma quỷ đệ nhất thiên hạ. Lẽ nào tổ sư gia của họ chính là nhân vật đó? Cậu không nói tiếp, chỉ đưa mắt nhìn bác và Quỷ Nhãn Tam, hai người đều gật đầu xác nhận. Lỗ Nhất Khí đã nhiều lần ý thức được về mức độ đáng sợ của đối thủ, nhưng giờ đây, nói sợ không thôi vẫn chưa đủ, mà trong thâm tâm cậu còn có phần nể sợ và sùng bái. Bởi lẽ, vị tổ sư gia đó cậu biết rõ, chính là Mạc Tử, người sống cùng thời đại với Lỗ Bang, ông tổ của dòng họ Lỗ vào hơn 2.000 năm trước,
vị tổ sư gia này đã có những thành tựu siêu phàm trong các lĩnh vực khoa học, triết học, quân sự và huyền học, quả thực là một vị thánh nhân. Cậu từ từ hạ bàn tay đang cầm viên đá huỳnh quang xuống, ngậm ngùi tự nhủ với bản thân, có thể giữ được mạng sống mà đi được tới đây, hẳn có đến 8 phần là nhờ may mắn. Giống như viên đá huỳnh quang đang ở trong tay cậu, nếu không phải lúc ngoài cổng chính, cậu nổ súng bắn rắn xuyên qua túi vải, lưu lại một lỗ thủng trên túi thì làm sao lúc nãy nó có thể trượt vào trong tay cậu và như vậy, cậu còn có thể đứng tại nơi đây, ngạo nghễ giơ cao viên đá phát sáng được hay không? Không chừng giờ đây cậu đã theo khuôn mặt kia phiêu đãng trong chốn âm gian cũng nên. Lúc này, cậu chỉ khao khát một điều, đó là trở về tiếp tục phụ giúp chú Tư buôn bán đồ cổ như trước, không phải vì cậu sợ hãi trước sức mạnh và sự khủng khiếp của hồn ma, mà là vì cậu đã biết, đối thủ là hậu duệ của bậc thánh nhân kia, thì chuyện hồn ma tuyệt đối không nhảm nhí như những gì người đời vẫn thường truyền miệng. Hào tình tráng chí tuổi trẻ trong cậu chốc đã hóa thành một cơn u uất trong trí não cậu, không ngừng cật vấn, đối thủ của mình tại sao lại là Mạc Gia? Tại sao mình lại liều mạng đấu sức với hậu duệ của vị thánh nhân hiền lương bác ái nhường đó? Mục đích của phe mình rốt cuộc là gì? Phải rồi, dòng họ Lỗ nhà mình, cho dù có phải là chính mạch đích truyền hay không, vẫn được coi là hậu duệ của Lỗ Bang. Lẽ nào chỉ vì hơn 2.000 năm về trước, tại nước Sở, Lỗ Bang và Mạc Tử do cửu công cửu cự gì mà đã kết thành thù oán? Cho dù có đúng là như vậy, thì 2.000 năm đã trôi qua, hậu duệ của hai dòng họ cũng không nên oán thù dai dẳng đến mức này. Lỗ Bang và Mạc Tử luận về chiến tranh, Lỗ Bang dùng 9 loại vũ khí, thiết bị để tấn công thành 9 lần, Mạc Tử dùng 9 phương pháp để giữ được thành trong cả 9 lần. Bác ơi, hay là mình về thôi? Sau một hồi lâu, Lỗ Nhất Khí mới lúng búng trong miệng. Lỗ Thịnh Hiếu đang mặt ủ mày chau, không biết đang buồn bã điều gì, chợt nghe Lỗ Nhất Khí nói vậy, trong mắt ông lập tức lóe lên một tia dữ tợn. Ông cắn chặt răng, cố gắng khống chế những cơ mặt đang co giật liên hồi, rồi nói rành mạch từng chữ, không về được nữa. Đêm nay, nếu như con không vào được trong nhà, thì cả đời này, con đừng mơ tới được đây nữa. Có một số thứ, cho tới chết, con cũng không thể hiểu được, đây là cơ hội duy nhất trong đời, con phải tin tưởng bác, tin tưởng anh Tam, lại càng phải tất nờ tưởng chú Hạ, người đã hy sinh cả mạng sống vì chúng ta. Con phải đi tiếp, con nhất định phải đi tiếp. Tuyệt đối không thể quay về. Chỉ có điều. Mà thôi, nếu bác cảm thấy cần thiết, vậy chúng ta đi thôi. Lỗ Nhất Khí vâng lời, nhưng vẫn chút miễn cưỡng. Lỗ Thịnh Hiếu thở ra một hơi dài, ông đã hồi phục lại trạng thái bình thường như trước. Ông chậm rãi nói, thời gian quá gấp rút, khó nói được rõ ràng, vả lại có một số việc vẫn chưa phải lúc để nói cho con rõ. Khi vào được căn nhà của tổ tiên, chỉ mong con có thể tìm ra manh mối, lĩnh ngộ được điều gì, tới khi đó, chưa biết chừng con sẽ còn hiểu rõ hơn ta. Quỷ Nhãn Tam nãy giờ không để tâm đến họ, hắn đang lẳng lặng quan sát kỹ Lỗ Nhất Khí dưới ánh sáng lờ mờ tỏa ra từ viên đá huỳnh quang. Hắn đã hiểu vì sao khuôn mặt ma vừa rồi không dám đâm vào Lỗ Nhất Khí. Thì ra trước đó, khi lão mù giúp cậu phá màn che mắt bởi bức tranh thủy ngân nam từ, lão đã dùng đầu lưỡi đầy máu liếm trên ấn đường cậu vẽ thành một lá bùa Thái Công. Bởi vậy vừa rồi hắn chỉ đưa bùa hộ mệnh cho Lỗ Thịnh Hiếu mà không đưa cho cậu, nhưng bùa Thái Công đã bị mồ hôi ròng ròng trên trán cậu xóa nhòa, chỉ còn là một vệt đỏ loang lỗ, bởi vậy vừa rồi mới bị ma đè. Tiếp đến, Quỷ Nhãn Tam lại xem xét kỹ trong phòng, hắn cũng đã nhận ra, tại sao mình không nhìn thấy gì cả, nguyên do là trong phòng không hề có bất kỳ một đồ vật nào. Hơn nữa, toàn bộ vách tường, xà kèo, cột trụ đều được sơn một màu đen trũi. Kỳ lạ hơn nữa là căn phòng này không hề vuông vắn, góc tây bắc của nó là một hình vòng cung hướng vào bên trong, thiếu mất nửa mặt tường phía tây và già nửa tường phía bắc, không có tường phía đông. Thuận theo hình vòng cung này, mặt đông là một con đường quanh co dẫn ra phía sau, không biết nó thông tới đâu. Căn phòng cũng không có cửa phía tây, có nghĩa là từ gian phòng chính, không thể đi sang gian phòng phía tây. Phía đông tuy có đường, song cũng không biết có dẫn tới căn phòng phía đông hay không. Căn phòng này quả là rất khó giải thích theo kiến trúc học. Theo phong thủy học, bố cục này gọi là không theo quy tắc ngũ hành, không tụ khí của trời đất dương minh ở rìa góc, âm hối ở chính đường. Xem ra đây đúng là một nơi thích hợp để nhốt ma, giữ ma, nuôi ma. Đi thôi, về nhà càng sớm càng tốt. Lỗ Nhất Khí rảo bước tới con đường tối mịt phía đông. Những hành động liều lĩnh kiểu này của cậu thường khiến Lỗ Thịnh Hiếu và Quỷ Nhãn Tam không kịp lên tiếng ngăn chặn. Song sự tình không đến nỗi quá tệ, nhiều nhất cậu cũng chỉ bước lên 2 bước là lại quay trở lại, bởi lẽ cậu không biết nên đi thế nào. Trong lối đi, có thể nhìn thấy hai cánh cửa giống nhau y hệt, không hiểu nên đi theo cửa nào. Cả ba người đều không biết những cánh cửa kiểu này không thể tùy tiện xông vào, nếu trong cửa có cạm bẫy, đó là đường đi, phá được bẫy giải được cạm, đi đến đâu hay đến đấy. Nếu trong cửa không có cạm bẫy, tức là không có đường đi, không có đường đi, tức là đường chết, bước chân vào khó mà sống sót trở ra. Khổ a! Tiếng màu đầu của khúc kinh kịch lại ngân nga vẳng lại,
Chập chờn bên tai ba người tiếng màu đầu dư âm còn chưa dứt, lời hát vẫn chưa kịp cất lên, bỗng ghi cạch về một tiếng, vách tường phía nam đột ngột mở ra một ô cửa sổ về lý mà nói, qua cửa sổ phía nam có thể nhìn thấy quang cảnh ngoài sân khi họ bước vào nhà, ngoài trời tuyết mới bắt đầu rơi lác đác. Nhưng giờ đây, cảnh tượng mà họ nhìn thấy là tuyết phủ kín trời, không nhìn thấy thứ gì trong sân thật khó tưởng tượng, vừa mới bước vào có một lát, mà tuyết đã lớn đến vậy. Hoặc cũng có thể, sân này không phải là sân đó, tuyết này không phải là tuyết đó. Một thiếu nữ áo trắng thướt tha đang múa hát dịu dàng trong gió tuyết, tuy rằng chỉ nhìn thấy phía sau lưng, song suối tóc mượt mà và thân hình diễm lệ đã cho họ biết, đó là một cô gái rất đẹp.